Bonjour à tous, bienvenue dans ce webinaire dédié aux produits ENT de la gamme Direct Hit. Xin chào các bạn và mừng các bạn đã đến buổi webinar giới thiệu về sản phẩm ENT. Donc avec ce produit ENT, nous allons voir qu'il est bon pour le bon fonctionnement des articulations. Và trong buổi webinar hôm nay thì chúng ta sẽ nói về sản phẩm ENT và sẽ thấy sản phẩm ENT này nó rất là một loại sản phẩm tuyệt vời, có thể giúp để cho khớp hoạt động tốt. L'articulation, c'est un mécanisme complexe et fragile qui permet la mobilité entre deux os. Khớp là một cơ chế phức tạp và dễ vỡ và nó đảm bảo cho sự cử động giữa hai xương. L'articulation est composée de cartilage qui recouvre les surfaces osseuses de l'articulation. Khớp bao gồm sụn là bao phủ mô xương. De ligaments qui relient les os entre eux. Dây chằng là mô liên kết ở giữa xương. Et de liquide synovial, un lubrifiant qui facilite le mouvement. Và dịch khớp tạo điều kiện cho sự cử động và cho sự cử động trơn và dễ của khớp. Le cartilage est un tissu conjonctif dense et élastique qui protège les os des frottements et amortit les chocs. Sụn là một cái chất bao phủ mô xương và bảo vệ xương khỏi ma sát và giảm nhẹ những va chạm. Le cartilage est composé de chondrocytes. Sụn bao gồm tế bào chondrocyte. Ce sont des cellules qui synthétisent le collagène et donnent la résistance au cartilage. Chondrocyte là một cái tế bào mà bao gồm chiết xuất tạo ra collagen để tạo cho cái sự ma sát cho khớp. Le cartilage est aussi composé de protéoglycanes. Sụn bao gồm thêm proteoglycan. Ce sont des molécules qui se gorgent de liquide synovial et permettent d'absorber les chocs. Proteoglycan là các tế bào mà bao gồm trong đấy có dịch khớp mà sẽ giúp cho giảm va chạm, giảm nhẹ sự va chạm. Le cartilage est aussi composé d'acide hyaluronique qui préserve le cartilage en veillant à l'élasticité des tissus cartilagineux. Sụn bao gồm thêm acid hyaluronic là cái chất mà acid giúp bảo vệ sụn. Il contient de la glucosamine qui maintient l'intégrité du cartilage. Và sụn cũng bao gồm thêm glucosamine. Glucosamine giúp giữ cho sụn chắc. De la chondroïtine qui permet la formation et l'entretien du tissu cartilagineux. Chondroitin là cái chất mà tạo ra sụn và hỗ trợ cho sụn. Et enfin du collagène, une protéine fibreuse du tissu conjonctif qui donne la résistance au cartilage. Chất collagen tạo cho sự vững chắc của khớp của sụn. La dégradation du cartilage est liée à différents facteurs. Có mấy yếu tố có thể gây ra phá hủy của sụn. Le vieillissement, puisque avec l'âge, le cartilage se dégrade et a tendance à se calcifier. Và yếu tố đầu tiên chắc chắn là sự lão hóa, là khi mà mình lớn càng về có tuổi thì cái sụn của mình nó sẽ bị phá hủy và thành yếu hơn, và trên sụn sẽ có những chất muối canxi tạo cho giảm cái sự ma sát của sụn của khớp. Il y a également les efforts répétitifs, puisque la pratique intensive d'une activité va entraîner le surmenage des articulations. Yếu tố thứ hai là khi mà người ta làm công việc mà lặp đi lặp lại và công việc căng thẳng về thể lực và tạo lên áp lực lên xương khớp. Il y a aussi les traumatismes, des chocs répétés ou des blessures dégradent le cartilage.
Yếu tố thứ ba là chấn thương. Chấn thương có thể do ngã hoặc là do đập, và nếu mà sự chấn thương đấy và va chạm sẽ lặp đi lặp lại nhiều lần thì cái đấy sẽ làm cho sụn bị phá hủy. Enfin, le surpoids, qui entraîne une surcharge pondérale au niveau des articulations. Và yếu tố cũng không kém quan trọng đấy là yếu tố do thừa cân. Khi mà con người bị thừa cân và quá tải thì nó cũng tạo lên áp lực lên xương khớp và sẽ có thể phá hủy sụn. La dégradation apparaît lorsque la destruction ne peut être compensée par la génération de nouveaux cartilages. Sự phá hủy này sẽ xuất hiện khi mà khi va chạm hay là do căng thẳng hoặc là do tuổi tác, thì cái phá hủy đấy xảy ra khi mà cơ thể mình không thể tái tạo được chất sụn thành sụn mới. L'articulation n'amortit alors plus suffisamment les chocs. Vì khi mà sụn không tái tạo lại được thì sẽ khớp của mình sẽ không được giảm nhẹ cái sự va chạm của khớp. La dégradation du cartilage peut avoir pour conséquence des douleurs articulaires. Hậu quả của việc sụn bị phá hủy gây đến việc đau khớp khi chuyển động hoặc là khi mình cử động. Ces douleurs articulaires surviennent et s'accentuent lors de l'effort. Cái sự đau này, cái việc đau này nó sẽ càng tăng khi mà chúng ta hoạt động quá sức và làm cái gì đấy quá lâu và nặng, làm việc nặng. Une autre conséquence est la raideur articulaire qui cause une baisse de mobilité, essentiellement après une période d'inactivité. Hậu quả cũng không kém việc sự nghiêm trọng là khi mà cơ thể mình bị cứng, khi mà người mình bị cứng và khó cử động, và việc này sẽ dễ xảy ra sau khi một thời gian dài mình bất động hoặc là sau khi ngủ dậy. Elle peut aussi causer des difficultés à marcher, à piétiner ou à porter des charges. Và khi mà sụn bị phá hủy thì có thể dẫn đến việc đi lại khó khăn, khó khăn đi lại, ví dụ như là bước trên cầu thang hoặc là đi đứng phẳng, và khó khăn khi mà mình xách vật nặng. ENT, c'est tout simplement le complexe d'ingrédients naturels capable de favoriser la régénération des cartilages. ENT là sản phẩm giúp tái tạo khớp và tái tạo sụn. ENT aide à régénérer les cellules. ENT giúp tái tạo tế bào. Il soulage les gênes articulaires. Nó giảm sự đau và làm dịu sự đau khớp. Il lubrifie les articulations. Nó tăng cường sản xuất chất bôi trơn khớp. Et préserve la mobilité. Và bảo vệ vận động của khớp. ENT procure des ingrédients naturellement présents dans les articulations. Thành phần của ENT bao gồm những chất mà đã có trong khớp, Tels que la glucosamine, la chondroïtine ou le collagène. Đấy là những chất glucosamine, chondroitin và collagen. Il apporte également les vitamines et minéraux impliqués dans le processus de synthétisation des protéines. Và trong TNT còn có bao gồm những chất vitamin và chất khoáng mà giúp tái tạo tế bào của sụn. Voyons maintenant les modifications apportées à la formule. Bây giờ chúng ta sẽ so sánh những sản phẩm cũ và sản phẩm mới và đã có những thay đổi gì trong công thức mới. Nous avons baissé le dosage en glucosamine en vue d'ajouter d'autres principes actifs essentiels. Trong sản phẩm mới chúng tôi đã giảm chất glucosamine tại vì chúng tôi đã bổ sung thêm những các hóa chất khác.
Nous avons quadruplé le dosage en chondroïtine. Chúng tôi đã tăng hàm lượng chondroitin gấp 4 lần. Nous avons augmenté le dosage en méthylsulfonylméthane. Tăng hàm lượng methylsulfonylméthane. Nous sommes passés sur un bambou riche en silice. Chúng tôi đã thay thế tre bằng tre có hàm lượng có dầu dioxin silicon. Nous avons ajouté du collagène marin, un composant clé des articulations. Và chúng tôi đã bổ sung thủy phân của collagen biển, cái thành phần rất quan trọng để tái tạo collagen. Puis nous avons ajouté des vitamines et minéraux essentiels pour le bien-être articulaire. Và chúng tôi cũng bổ sung thêm những các chất vitamin và chất khoáng quan trọng cho sự hoạt động của khớp. Commençons par le collagène. Chúng tôi sẽ bắt đầu từ thủy phân collagen. Le collagène est un composant principal du cartilage. Collagen là một trong những thành phần rất quan trọng và một phần chính của sụn. Cette protéine fibreuse assure la cohésion, l'élasticité et la régénération des tissus. Chất collagen tạo cho sự hình thành và sự chắc của khớp. Une supplémentation en collagène redonne au corps les acides aminés nécessaires pour la régénération du cartilage. Bằng cách bổ sung collagen vào công thức của chúng tôi thì chúng tôi tạo cho được tái tạo chất amino acid cần thiết cho xương khớp. Le collagène du cartilage permet aux articulations de résister aux forces de tension. Chất collagen trong sụn tăng khả năng của khớp chống lại áp lực khi mà va chạm hoặc là khi ngã. Concernant la vitamine C. Bây giờ chúng ta sẽ nói về vitamin C. La vitamine C agit de manière complémentaire avec le collagène. Mình có thể nói là vitamin C hợp tác với collagen và có thể nói là vitamin C thúc đẩy sự tái tạo thành collagen. La vitamine C, elle participe à la formation du collagène. Và như là một lần nữa tôi nhắc lại là vitamin C được sử dụng để trong sự tái tạo của hình thành của collagen. Elle apporte donc l'élasticité indispensable au mouvement. Và điều này có nghĩa là chất collagen đã tạo cho sự hoạt động ma sát của khớp được trơn chảy hơn và được tốt hơn, được trơn hơn. La glucosamine et la chondroïtine sont également deux pièces maîtresses du cartilage. Glucosamine và chondroitin cũng là hai thành phần rất quan trọng của sụn. Elles sont produites naturellement par l'organisme. Hai thành phần này cũng được được cơ thể chúng ta tự tái tạo. La glucosamine et la chondroïtine confèrent au cartilage ses propriétés d'élasticité, de solidité et de souplesse. Glucosamine và chondroitin, hai cái này kết hợp với nhau sẽ thúc đẩy quá trình hydrat hóa mô sụn cần thiết cho sự đàn hồi và chất lượng khấu hao của mô sụn. Le méthylsulfonylméthane est un composé soufré qui aide à maintenir en bon état les tissus conjonctifs. Methylsulfonylméthane là hợp chất organ sulfu có trong thành phần của protein sụn và nó sẽ tạo cho cái chất để tạo ra mô sụn, mô khớp. Il participe à la constitution des protéoglicanes du cartilage. Nó có trong proteoglycan của sụn. Concernant la vitamine D. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về vitamin D.
La vitamine D occupe une fonction clé dans l'ossature et la fonction musculaire. Vitamin D là một thành phần rất quan trọng cho sự khỏe mạnh của xương khớp và trong của cơ. La vitamine D contribue également au fonctionnement normal du système immunitaire. Vitamin D còn có phần duy trì cho chức năng của cơ bắp này và cho hoạt động. La vitamine D est donc impliquée directement dans le processus responsable de la dégénération du cartilage. Vitamin D cũng có phần vào hoạt động bình thường của hệ miễn dịch và sự tái tạo của sụn. Pour ce qui est des oligoéléments. Bây giờ chúng ta sẽ nói về những thành phần khác cũng rất quan trọng cho sự đàn hồi của khớp và tái tạo của sụn. Notre extrait de bambou contient 75% de silice. Trong thành phần của NT có chất tre là loại dịch tiết dầu silicon dioxide và chất dioxin silicon chiếm 75%. La silice est bonne pour les articulations et favorise le confort articulaire. Silicon dioxide rất quan trọng cho sự hoạt động của khớp và giúp cho khớp hoạt động bình thường. Le manganèse, quant à lui, intervient dans la formation des protéoglycanes et donc dans la régénération des tissus cartilagineux. Mangan thì tham gia vào việc sản xuất proteoglycan mà giúp cho sự tái tạo của sụn. Et enfin, le cuivre contribue au maintien des tissus conjonctifs normaux. Đồng giúp cho mô liên kết hoạt động bình thường. Pour conclure, ENT apporte les principes actifs qui participent à la régénération du cartilage. Và chúng tôi có thể kết luận là sản phẩm ENT là một hỗn hợp có thành phần hoạt tính giúp thúc đẩy quá trình tái tạo của sụn. Une fois absorbés, ces principes actifs se retrouvent dans l'organisme et favorisent la réhydratation. Khi mà bạn uống viên nang vào người, khi mà bạn sử dụng viên nang ENT thì cơ thể bạn được cung cấp hoạt tính cần thiết cho sự hoạt động tốt của khớp và sự đàn hồi và sự tái tạo của sụn. Ce webinaire est maintenant terminé. Merci à tous pour votre attention. Buổi webinar của chúng tôi đã kết thúc tại đây và chúng tôi cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia và đã nghe lắng những chia sẻ của chúng tôi. Bonne journée, au revoir. Chào các bạn và chúc các bạn có một ngày tốt đẹp.